ba con với một con mái về Nghĩa đàn Nghệ An ha, để cho anh Hùng ha. Đây. Con đầu tiên là con không đánh dấu nha, con cái áo lồng màu hồng á. Con màu cam là anh em thấy ha, với con màu tím. Bữa nay bắt vội quá, đâm ra là con màu xanh trong kia là có con mái nha, gửi cho anh trai. Đó, 4 con. Đây con màu tím ha, tím cam với không đánh dấu là trống, còn con màu xanh lá đó là con mái nha. Rồi về Nghệ An.